Vương Hạc Đệ nép mình trên vai Bạch Lộc. Những bức ảnh của Reuters từ Địa In 2026 đã được công bố. Những bức ảnh hậu trường thật ngọt ngào. Vương Hạc Đệ nép mình trên vai Bạch Lộc, vẻ ngoài đáng yêu của cậu ấy thật dễ thương. Phản ứng hóa học của cả hai thật tuyệt vời, không thể chờ đợi những tập phim đầy đủ. Vương Hạc Đệ đã mời Bạch Lộc làm khách mời trong chương trình Địa In 2026 và cả hai đã cùng nhau đi mua sắm tại chợ nông sản, gợi nhớ lại chuyện tình lãng mạn trên màn ảnh của họ trong bộ phim Love Kem. Vương Hạc Đệ và Bạch Lộc đã cùng nhau đi mua sắm thực phẩm trong Địa In 2026, tái hiện lại cuộc sống cặp đôi trên màn ảnh của họ trong Love Kem. Từ việc cẩn thận chọn thịt lợn ở quầy hàng đến việc cùng nhau khuân vác đồ đạc, những tương tác của họ rất ngọt ngào và gần gũi, khiến cư dân mạng phải thốt lên, giống như một tập phim hậu hôn nhân trong câu chuyện của Thạch Nhiễu và Trịnh Thục Di. Vương Hạc Đệ, với hơn chục lon nước, đã được khen ngợi vì sức mạnh bạn trai tối đa, khiến cảnh phim giống như phim thần tượng trở nên ấm áp. Vương Hạc Đệ đã thể hiện khả năng diễn xuất xuất sắc của mình trong The Great Phương Night Watman năm ngoái, và gần đây, khi quay phim Địa In 2026 ở Hải Nam, anh đã được Bạch Lộc tham gia với tư cách khách mời. Hai người được bắt gặp cùng nhau đi mua sắm, những cảnh đời thường của họ thu hút sự chú ý của nhiều người qua đường. Điều đáng nói là Bạch Lộc và Vương Hạc Đệ trước đây từng đóng chung trong Love Kem, nơi họ trở thành một cặp đôi. Nhiều khán giả khi thấy họ đi mua sắm đã thốt lên rằng đó gần như là một tập phim hậu đám cưới của Love Kem. Sau khi ra mắt năm 2018 với Meteor Garden, Vương Hạc Đệ không trở lại với phim truyền hình thần tượng cho đến năm 2023 với Love Kem. Sự kết hợp của anh với Bạch Lộc, cả hai đều là diễn viên nổi tiếng, đã thu hút sự chú ý đáng kể. Mặc dù Love Kem bị chỉ trích vì trang điểm và tạo hình lỗi thời, nhưng nó vẫn đạt được tỷ lệ người xem cao. Nhiều cư dân mạng mong muốn họ tái hợp, nhưng cả hai đều có lịch trình bận rộn. Sự tái hợp thành công của họ trên một chương trình truyền hình thực tế đã hiện thực hóa ước mơ của người hâm mộ. Đoạn video ghi lại cảnh Vương Hạc Đệ và Bạch Lộc đi mua sắm tại chợ đã xuất hiện trên mạng. Vương Hạc Đệ mặc toàn đồ đen, nổi bật với mái tóc vàng, trong khi Bạch Lộc mặc trang phục denim, trông rất đáng yêu. Hai người đứng trước quầy bán thịt lợn, bàn bạc với người bán hàng xem nên mua gì, một cảnh tượng mà cư dân mạng cho là vô cùng hiếm hoi và chân thực. Hơn nữa, Vương Hạc Đệ và Bạch Lộc đã mua một lượng lớn thực phẩm rồi dùng giỏ kéo chở lên ghế sau xe ô tô. Tuy nhiên, vì mua quá nhiều nên Bạch Lộc thậm chí còn không đủ sức nhấc giỏ, khiến cư dân mạng bật cười. Trong khi đó, Vương Hạc Đệ hiểu được sự yếu ớt của Bạch Lộc, đã tự mình mua hơn chục chai nước, trông vô cùng đẹp trai, khiến mọi người trầm trồ, như ngay cả việc xách nước cũng giống như trong phim thần tượng. Vẻ quyến rũ của Vương Hạc Đệ trong vai bạn trai quả là đỉnh cao. Thêm vào đó, trong tập cuối của Tình Yêu Thành Phố, nhân vật Thạch Yến do Vương Hạc Đệ thủ vai và Trịnh Thụ Di do Bạch Lộc thủ vai đã có một đám cưới rất lãng mạn. Tuy nhiên, nhiều khán giả lại quan tâm hơn đến cuộc sống hôn nhân của họ. Thật không may, phim thần tượng hiếm khi có phần tiếp theo, vì vậy khi thấy Bạch Lỗ và Vương Hạc Đệ cùng nhau đi chợ, nhiều người đã thốt lên đây gần như là cuộc sống hôn nhân của Thạch Nhiễu và Trịnh Thục Ý. Vài ngày trước, tôi tình cờ bắt gặp một chủ đề đang thịnh hành Vương Hạc Đệ và Bạch Lộc đi chợ mua sắm. Sự kiện tưởng chừng như bình thường hàng ngày này lại gây sốt trên mọi nền tảng, thu hút hơn 10 triệu lượt xem chỉ trong nửa ngày và phần bình luận tràn ngập những lời khen ngợi dành cho họ. Đây không chỉ là quay một chương trình truyền hình thực tế mà gần như là phiên bản hậu hôn nhân của hai nhân vật Thần Yên và Trịnh Thục trong bộ phim Tình Yêu Thành Phố. Ngày 23 tháng 1, Vương Hạc Đệ và Bạch Lộc đang quay phim Khách Quý 2026 tại Đan Châu, Hải Nam. Cảnh họ đi mua sắm đã bị người qua đường chụp lại. Vương Hạc Đệ, người thường xuất hiện với hình ảnh trẻ trung, ngay lập tức bắt đầu xách dừa và nước đóng chai. Anh ấy được nhìn thấy với một thùng dừa trên một tay và 8 chai nước trên tay kia, trông chẳng khác gì một người đi mua sắm. Cư dân mạng cười nghiêng ngả, thẻ kinh nghiệm CEO độc đoán đã hết hạn, chuyển sang chế độ khuân vác. Điều đáng yêu hơn nữa là những chi tiết nhỏ của anh ấy bản năng che chắn cho Bạch Lộc khỏi đám đông, đưa khăn giấy cho cô ấy lau tay khi cô ấy chọn trái cây và mang tất cả những món đồ nặng ở quầy thanh toán. Sự quyến rũ của một người bạn trai thật sự vượt trội. Trong khi Bạch Lộc đang chọn rau, cô ấy lẩm bẩm, phóng viên Trân phải so sánh giá ở 3 cửa hàng khác nhau chỉ để bị Vương Hạc Đệ trêu chọc. Chủ tịch Si, thêm một suất ăn hải sản vào nhà nghỉ đi. Màn đối đáp của họ tái hiện hoàn hảo một cảnh nổi tiếng trong phim. Khi bị máy quay vây quanh, cả hai lập tức biến thành những học sinh tiểu học bị bắt quả tang, truyền giấy nhắn trong lớp. Vương Hạc Đệ nhướng mày, ra hiệu chạy đi. Bạch Lộc nhún vai, cố gắng nhịn cười và vô tình làm đổ một giỏ rau, vội vàng xin lỗi. Bạch Lộc làm pháo hoa và hét lên, cho người hâm mộ xem nào, đốt mấy cái đặc biệt này. Vương Hạc Đệ đùa rằng đó là trẻ con, nhưng ngôn ngữ cơ thể của anh ấy đã tố cáo ý định, nụ cười không giấu giếm. Cư dân mạng thốt lên, anh ấy hoàn toàn không cần giữ hình tượng thần tượng.
Việc những bức ảnh bị rò rỉ này được tung ra một cách gây sốt không thể tách rời khỏi sự nổi tiếng vang dội của Tình yêu thành phố ngày xưa. Bộ phim này đã gây sốt ngay khi ra mắt vào năm 2023. Lượng người xem trên Mango TV tăng vọt lên 3,05 tỷ, phá vỡ kỷ lục của nền tảng này. Các tập phát lại ban ngày của đài truyền hình Hồ Nam đã vượt qua tỷ lệ người xem giờ vàng. Trong suốt thời gian phát sóng, bộ phim đã tạo ra hơn 4.800 chủ đề thịnh hành với các meme như Hội chứng Yanxi và Hội chứng nhớ Yan trở nên lan truyền rộng rãi. Nhân vật Si Yan của Vương Hạc Đệ với câu nói cửa miệng tôi là họ Si và dáng vẻ thoải mái một tay đút túi đã trở thành hình mẫu tiêu biểu của một CEO đầy quyền lực với chỉ số microindex của nhân vật này vượt quá 400 triệu. Nhân vật Trân Suy của Bạch Lộc đã tạo nên xu hướng thời trang phóng viên tài chính, trở thành biểu tượng thời trang công sở của năm và nhân vật của cô ấy giữ vị trí nhân vật nữ được yêu thích nhất trong 3 tháng liên tiếp. Điều đáng kinh ngạc hơn nữa là bộ phim đã tạo nên sự trở lại ngoạn mục hơn 2 năm sau khi phát sóng lần đầu. Bản phát lại vào đêm khuya tháng 7 năm 2025 đã đứng đầu bảng xếp hạng phim đêm khuya toàn quốc với tỷ lệ người xem 0,61%. Và vào tháng 8, nó đã trở lại vị trí dẫn đầu bảng xếp hạng phim truyền hình tiếng Hoa quốc tế VPOS. Dịch vụ hậu mãi của bộ phim này thực sự ấn tượng. Vương Hạc Đệ và Bạch Lộc không cố tình quảng bá hình ảnh cặp đôi trên màn ảnh sau khi phim phát sóng, mà tập trung vào sự nghiệp riêng của mỗi người. Một người đóng phim Bí ẩn cung điện nhà đường và Mốt Lý, người kia đóng vai chính trong Đại Phong Canh và Huyền thoại tháp phù thủy. Tuy nhiên, mỗi lần họ xuất hiện cùng nhau đều gây ra những cuộc tranh luận sôi nổi. Tại hội nghị tầm nhìn Weibo vào tháng 11 năm 2025, trùng với kỷ niệm 2 năm ngày ra mắt bộ phim, Vương Hạc Đệ đã từ hàng ghế sau lên hàng đầu để trò chuyện thân mật với Bạch Lộc. Mã Tứ Xuân quan sát, còn Thông Giao thì thể hiện biểu cảm, thích thú, một từ lóng tiếng Trung, chỉ việc ghép đôi các nhân vật. Cư dân mạng so sánh điều này với một cuộc phỏng vấn 2 năm trước đó, từ sự ngại ngùng và né tránh đến sự thân mật tự nhiên. Đây là dịch vụ hậu mãi tốt nhất. Bí quyết cốt lõi đằng sau làn sóng ảnh do gì lan truyền này thực chất là sự chân thực. Quá nhiều chương trình giải trí hiện nay được bao bọc bởi kịch bản, hình tượng được sắp đặt trước và sự ngọt ngào giả tạo. Người nổi tiếng tương tác theo kịch bản, ngay cả những sự cố bất ngờ cũng được lên kế hoạch. Sau một thời gian, rất dễ cảm thấy nhàm chán khi xem chúng. Nhưng trong những bức ảnh bị rò rỉ này, không có xung đột cố ý nào, chỉ có những chi tiết đời thường. Vương Hạc Đệ té nước lên quần và lau vội, Bạch Lộc bổ táo thành những miếng nhỏ méo mó để chia sẻ. Cả hai lái xe bán tải đến chợ, mặc cả với người bán hàng một cách rất tự nhiên. Cư dân mạng đã tóm tắt một cách khéo léo, đây mới là cách các chương trình giải trí trong ngành giải trí Trung Quốc nên được quay. Không tô vẽ giả tạo, chỉ có bầu không khí thực sự của chợ và những cuộc trò chuyện chân thật, còn giải trí hơn cả một tiểu phẩm gala Tết Nguyên đán. Mùa này của Dear In cũng đã thoát khỏi những bộ phim truyền hình về công sở của các mùa trước, trở lại với bản chất chữa lành của các chương trình giải trí nhịp độ chậm, chạm đúng vào cảm xúc của người xem trong cuộc sống hối hả. Mọi người xem chương trình giải trí để lấy lại hơi thở và cảm nhận sự ấm áp đã mất từ lâu của cuộc sống thường nhật. Điều đáng chú ý là sự tương phản trong thái độ của Vương Hạc Đệ. Vào ngày 17 tháng 1, anh ấy vừa kết thúc buổi hòa nhạc DPARTY ở Macau. Mái tóc vàng bạch kim kết hợp với bộ giáp máy màu trắng cùng những viên đá lấp lánh trên khuôn mặt chuyển động theo từng động tác khiến anh trông như một chiến binh sân khấu dưới hiệu ứng ánh sáng huyền ảo như giải ngân hà của màn hình vòm 360 độ. Để chuẩn bị cho buổi concert này, anh đã từ bỏ món lẩu và rèn luyện thể lực trong 3 tháng trước đó. Trong các buổi diễn tập, anh tỉ mỉ lên kế hoạch cho từng động tác trong một cuốn sổ tay. Trong phần encore, anh cởi áo khoác để khoe cơ bụng, khiến cư dân mạng đặt cho anh biệt danh một vị Bồ Tát Nam hào phóng tràn đầy sức hút giới tính. Bạch Lộc luôn giữ phong thái giản dị, từ hình tượng tomboy trong Running Man đến những tương tác vui tươi trong Hello Saturday, luôn duy trì vẻ ngoài chân thật và không giả tạo. Cư dân mạng bình luận, đây mới chính là hình mẫu mà ngành giải trí Trung Quốc nên hướng tới. Làn sóng ảnh rò rỉ này về cơ bản là tiếng kêu tập thể từ khán giả về sự chân thực. Khán giả đã mệt mỏi với các chương trình giải trí theo công thức và sự ngọt ngào giả tạo, thay vào đó họ cảm động trước những sự không hoàn hảo và những tương tác đời thường của các chương trình này. Như một cư dân mạng đã nói rất đúng, hạnh phúc của người trưởng thành rất đơn giản, một chút ấm áp chân thành, một nhóm bạn hợp nhau và một khoảng thời gian không lo âu. Dear 2026 dự kiến sẽ được phát sóng vào tháng 3 trên đài truyền hình Hồ Nam và Mango TV. Ngay cả trước khi bước vào giai đoạn quay phim, những bức ảnh bị rò rỉ đã chiếm lĩnh các chủ đề thịnh hành. Chương trình kết hợp những phẩm chất thư giãn và chữa lành của các chương trình giải trí nhịp độ chậm, tình bạn ấm áp khi hội ngộ những người bạn cũ và những bất ngờ được mong chờ sau. Chương trình dành cho người hâm mộ phim truyền hình, với sự tham gia của các khách mời như Senjue, Chin Lan và Su Ji Sen. Chương trình giải trí nhịp độ chậm này hứa hẹn sẽ trở thành một tiệc hài kịch hoành tráng. Thẳng thắn mà nói,
Nếu tất cả các chương trình giải trí trong ngành công nghiệp giải trí Trung Quốc đều được quay theo kiểu này, khán giả sẽ chẳng có gì để xem. Ít công thức hơn, chân thực hơn, cho phép người nổi tiếng rũ bỏ sự e ngại và thể hiện con người thật của họ. Loại nội dung này tự nhiên sẽ chạm đến trái tim mọi người.